sản xuất bắp của ở New Orleans, tiểu bang Louisiana, nằm cạnh bờ sông Mississippi. Đây là những cái toa xe lửa vận chuyển hàng. New Orleans của tiểu bang Louisiana. Hiện tại trên cầu có một cái toa xe lửa đang kéo trên đó. Đây là phía sau đó, những cái đuôi tàu xe lửa đang kéo trên cầu đó. Cầu vô cùng tàu dầu nó đang vận chuyển ở vùng sông Mississippi của Mỹ. Hôm nay mình đến đây ở trên cầu này để mình câu cá. Hôm nay có dịp đi qua Louisiana, tiểu bang Louisiana, thành phố New Orleans thăm người anh dắt mình đi câu cá. Đây mình câu tại cái bờ sông này, kỷ niệm chuyến đi New Orleans câu cá. Đây là những cái tàu buôn, tàu màu đỏ này là tàu buôn đang chạy trên dòng sông Mississippi. Lớn các bạn. Đây là mình đang đứng trên một cái con đê. Đây là cái con đê mà nó bao bọc cái thành phố New Orleans, Louisiana. Các bạn thấy đây, giữa hai bên các bạn thấy được cái mực nước biển nó cao hơn, nó cao hơn cái mặt đất mà mình sinh hoạt. Đây, nước biển lúc nào cũng cao hơn. Nó ngăn chắn bởi một cái con đê này. Và con đê này nó có những cái trạm bơm nước để mà nó bơm nước bên trong ra cái dòng sông Mississippi này. Đó. Bởi vì khi có những lúc mà trời bão lụt đồ này kia, nước nó đã nằm trong cái khu sinh hoạt, khu người ta sống đó, thì giống như những cái cơn bão vừa qua đó thì đều rất là khó. Bởi vì vậy đó mà
vòng quanh những thành phố nó có những cái con đê như thế này để nó ngăn cái mặt nước biển nó không có tràn vào cái vùng đất mà sinh hoạt. Vì vùng đất này nó trũng như một cái lòng chảo vậy đó. Đây là con đê, cái mặt chân của con đê các bạn thấy rồi đó. Giờ còn cái đỉnh đê thì mình đã đi đứng ở trên này. Con đê này thì nó bao bọc bởi cho cái vùng bên phải này, còn cách bên kia bờ sông Mississippi thì nó cũng là có những con đê để bao bọc những thành phố phần bên kia bờ sông. Đây là mặt đê. Đây, hôm nay mình có dịp mình đi câu cùng ông anh đứng trên cái bờ đê của bờ sông Mississippi. Nó đang chạy để cái cá mình làm cái mồi để mình câu. Đây là chạy cá đối để mình làm mồi để mình móc câu. Đây là những cái cây khô, cây chết mà nó đã trôi dạt vấp vào bờ. Còn được mấy con cá đang đi xanh. Dính cá rồi các bạn, dính con cái gì đây? Ok, biểu thời tiết nó lớn lắm. Này khoảng cỡ 18-20 ha. Cắt cái gai nó, đừng để nó chết được miếng. Cắn dữ vậy. Không,